mọi thứ hãy cứ để nó là tin đồn, đôi khi chúng ta để nó là tin đồn chúng ta cảm thấy thú vị hơn. Chúng ta thì nói vậy thôi, nhưng mà mọi người, Tuấn biết là cũng sẽ không thể nào mà ngăn cản được cảm giác của mọi người đang nghĩ gì, nên mọi người nghĩ gì thì mọi người cứ nghĩ như thế đi. Vâng, xin cảm ơn phần trả lời vô cùng dễ thương của anh Bùi Anh Tuấn. Và sau đây em xin phép được đặt thêm một câu hỏi dành cho anh à. Sau cái dự án âm nhạc vừa rồi vô cùng thành công như vậy, không biết là thời gian tới hai anh chị có kế hoạch gì nữa không ạ? Tôi nghĩ là cái này anh nói đây. Nói đi, em không biết gì đâu mà nói. Thì thực ra thì rõ ràng là về việc câu hỏi này thì chúng ta, cả Tuấn cả Hiền đến đây đều chưa biết là mọi thứ tương lai nó sẽ thế nào. Nhưng mà rất là vui khi mà cái dự án đầu tiên đã thành công như thế, thì Tuấn nghĩ là đầu xuôi thì mọi thứ nó sẽ đẹp thôi. Nên là biết đâu đấy chúng ta sẽ có được những cái bài hát tiếp theo sau gì đấy. Đấy thì thế thôi, chứ còn thực ra thì nếu mà đấy là nói về dự án của hai đứa, còn chắc chắn là về những cái gì mà, bởi vì tất cả mọi thứ vẫn ở trong tương lai nên là Tuấn vẫn không dám nói trước một cái điều gì hết, chỉ hy vọng là mọi người sẽ vẫn theo dõi và ủng hộ hai đứa thế thôi. Cảm ơn mọi người. Ok, mình vẫn khỏe nhưng mà hôm nay đẹp quá. Mình dặn cậu màu xanh biết trắng mà. Mình biết đâu. Để thôi rồi về cố yêu bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời mình cưới nhà anh, bởi em chỉ cần anh thôi. Yêu anh mất rồi, chưa bao giờ nguôi, mình xin rồi để thành đôi. Đừng anh đừng gọi tên em đi, Đừng anh đừng gọi tên anh đi, đừng anh đừng gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chẳng cho gì cho em đây, chẳng cho gì vợ ơi anh đây. ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay mình cưới nhau ngay. Yes, I do, em sẽ mãi là chồng của em. Yes, I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, Hôn em đi anh còn chờ gì, từ nay về sau mình chung bước đi. yes I do, em yêu em hơn ngàn năm say. Yes, I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau, Bên nhau đến khi bạc đầu, mình sẽ